Tuy là không còn nóng gắt nhưng mà mình vẫn cầm theo em quạt này 24/7 vì em nó êm như không khí vậy đó. Ngồi học hay làm việc lâu là mình hay bị bí bách, mà quạt cũ thì vừa ồn vừa yếu, bật một lúc là khó chịu phải tắt liền. Từ lúc đổi sang em quạt nhà Gojoduck này mình thấy khác hẳn, vẫn đủ 100 cấp độ gió nhưng giá mềm hơn các loại khác trên thị trường. Đúng kiểu nhẹ ví mà vẫn sướng. Pin 4000 mAh nên mình dùng được khá là lâu, đặc biệt chạy siêu êm, tập trung làm bài không bị sao nhãng. Mình mê nhất là em nó có thể gập được, đeo cổ thì xoay đúng góc gió, mát đúng chỗ luôn. Phụ kiện đi kèm có dây đeo cổ với cáp sạc, cầm nhẹ tay, quăng vào túi là đi cà phê, đi học hay đi làm, di chuyển ngoài đường đều tiện. Với độ êm và linh hoạt như này, bảo sao mà em nó hot dần dần, chẳng kém mấy dòng quạt đắt đỏ. Các bác thử nghía xem, biết đâu là tìm được bé chân ái như mình.